Suýt chết vì bắt nhầm rắn hổ mang chúa. Ở Tây Ninh thì anh Phan Văn Tâm, 38 tuổi, làm nghề bắt rắn gần núi Bà Đen và trông thấy con rắn to tưởng là hổ trâu nên đã dùng tay để bắt. Ai ngờ bị rắn hổ mang chúa cắn chặt và không nhả. Ngày 21 tháng 8 thì bác sĩ Nguyễn Ngọc Sang, khoa bệnh nhiệt đới bệnh viện Chợ Giấy cho biết sau 2 ngày điều trị thì sức khỏe của bệnh nhân bị rắn hổ mang chúa cắn quấn chặt vào tay ở Tây Ninh đã ổn định. Hiện tại thì anh Tâm đã tỉnh táo và sức cơ tứ chi khôi phục hoàn toàn, mắt mở to, có thể tự thở qua ống nội khí quản. Theo bác sĩ Sang, anh Tâm nhập viện vào lúc 12 giờ 45 phút ngày 19 tháng 8 trong tình trạng liệt hoàn toàn cơ tứ chi và cơ hô hấp và xương vùng đùi ở bên phải. Bệnh nhân đã được khoa hồi sức tích cực cài đặt cho máy thở và đơn vị chống độc đã tiến hành hội chẩn và khám toàn diện, đánh giá rất nhanh tình trạng bệnh và định danh con rắn do người nhà mang theo. Và theo các bác sĩ đánh giá thì con rắn mà cắn anh Tâm là rắn hổ mang chúa có tính độc rất cao và kích thước lớn, dài trên 3 mét, nặng gần 5 kg. Và khi rắn đưa nọc độc vào người với lượng lớn và phát tán ra cơ thể sẽ làm liệt tứ chi, cơ hô hấp trong thời gian rất nhanh. Và trong trường hợp khống chế không cho nọc độc phát tán và nếu không có huyết thanh kháng độc sẽ khiến bệnh nhân suy đa phủ tạng, tổn thương tim dẫn đến tử vong. Tuy sức khỏe bệnh nhân đã ổn định nhưng vẫn phải theo dõi sát sao, phòng ngừa các biến chứng tim mạch và nhiễm trùng khu vực bị cắn, bác sĩ Sang nói. Và khuyến cáo người dân không nên tự ý bắt rắn, đặc biệt là với rắn độc vì rất nguy hiểm đến tính mạng. Và theo gia đình thì hơn 10 ngày trước thì anh Tâm giăng lưới bắt rắn ở các dãy trồng mãng cầu Na gần núi Bà Đen. Và hôm đầu tiên thì anh bắt được một con rắn long thừa, tức là rắn hổ trâu, nặng chừng 3 kg và bán được hơn 500.000 đồng. Và đến 7 giờ 30 ngày 19 tháng 8, khi đang ở dãy mãng cầu thì anh thấy con rắn khá to và nghĩ là rắn long thừa nên đã tìm cách bắt. Nhưng không may con rắn hổ mang chúa quay lại tấn công, cắn vào đùi bên phải và quấn anh tay vào cổ anh. Sau khi hô hoán mọi người kêu cứu thì anh được 3 người cắt cỏ gần đó dùng vải siết chặt quanh đùi và chặt nọc độc. Tay anh vẫn giữ chặt đầu con rắn để nó không thể tấn công được nữa. Mọi người cuốn băng keo buộc miệng con rắn lại. Khoảng 10 phút sau thì anh được 3 người dìu ra đường lớn để gọi xe đưa đi bệnh viện. Và trên tay anh vẫn giữ chặt con rắn mang theo để các bác sĩ xác định chính xác đây là loại rắn nào. Và chính điều này khiến một số tài xế đi ngang qua rất hoảng sợ và bỏ chạy. Và may mắn cho anh Tâm là có anh lái taxi hiểu chuyện đã dừng xe, sau đó thì bật đèn cảnh báo để chạy nhanh nhất có thể, chở anh đến bệnh viện sau khoảng 15 phút cho quãng đường dài hơn 20 km. Rất may mắn con đường đó chạy lên khu cáp treo du lịch trên núi Bà Đen nên có rất nhiều xe cộ chạy qua. Chứ nếu chậm hơn một chút nữa thì chắc chắn sẽ không cứu được em tôi. Anh Hoàng là anh rể của nạn nhân cho phóng viên biết. Và chăm sóc chồng tại bệnh viện thì chị Bùi Thị Ngọc Tuổi, 28 tuổi cho biết sáng hôm đó thì chị đi làm cỏ tại dãy mãng cầu cách nhà trường khoảng 6 cây số. Và sau khi làm được hơn 2 tiếng đồng hồ thì một người phụ nữ bán vé số là người quen lật đật chạy đến báo tin rằng anh Tâm bị rắn độc cắn và đang rất nguy kịch. Sau đó thì hoảng hốt, chị vứt nắm cỏ trên tay, vội vàng chạy đến bệnh viện. Và vừa đến phòng cấp cứu, chị khựng lại, tay chân run lẩy bẩy khi nhìn thấy 6 vị bác sĩ, y tá đang cứu chữa cho chồng mình. Xung quanh thì có rất nhiều người bàn tán xì xào và cho rằng nọc độc của rắn hổ mang là cực độc và rất khó chữa, chắc chắn không thể qua khỏi. Còn bác sĩ nói với chị rằng khả năng sống sót của anh rất thấp, chỉ có khoảng 20%. Nghe vậy thì tôi bàng hoàng, rụng rời chân tay và chỉ biết khóc, chị Tuổi nói lại với phóng viên. Và kể về lý do chồng đi bắt rắn, chị Tuổi cho biết do hoàn cảnh rất khó khăn nên chồng có muốn thêm thu nhập, phụ vợ nuôi 2 con nhỏ 9 và 2 tuổi rưỡi đang đuổi đi học. Anh Tâm thì bản thân làm nghề phụ hồ nhưng bị gãy chân trong một vụ tai nạn giao thông hồi đầu năm. Và sau khi phẫu thuật và ra viện thì anh không thể làm được việc nặng, chỉ ở nhà chăm con. Chị Tuổi một mình làm thuê cáng đáng kinh tế cho cả gia đình. Thu nhập thì rất bấp bênh, mỗi ngày chị chỉ kiếm được tầm 100 đến 150.000 đồng nuôi 3 miệng ăn cả gia đình. Và hơn 4 tháng trước thì vợ chồng chị cất căn nhà cấp 4 ở xã Suối Đá, huyện Dương Minh Châu sau nhiều năm tích góp, bôn ba và làm thuê, không có chỗ ở ổn định. Con trai lớn sống với ông bà ngoại cách đó vài chục km cũng phải chuyển trường. Chị Tuổi mới cắt học bạ cho con trai từ trường cũ và chưa nộp cho trường mới vì chưa có tiền.
Anh Tâm muốn đỡ đần cho vợ nên đánh liều đi bắt rắn và bán rắn để lấy tiền đóng học phí cho con. Sáng nay thì thấy anh tỉnh táo, đã nắm được tay tôi mà tôi mừng rơi nước mắt. Giờ chỉ cầu mong anh sớm mạnh khỏe, về nhà để phụ giúp tôi chăm sóc hai con, chị Tuổi nói trong nước mắt. Loài rắn hổ mang chúa có tên khoa học là Ophiuchus hanat, thuộc Aladiaceae, thuộc họ rắn hổ, phân bố chủ yếu ở các vùng nhiệt đới từ Ấn Độ đến Đông Nam Á, và đây là loại rắn độc dài nhất trên thế giới, với chiều dài tối đa có thể lên tới là 7 mét. Hổ mang chúa được đánh giá là loài rất nguy hiểm vì nọc cực độc, mặc dù loài rắn này thì không bao giờ chủ động tấn công con người. Hổ mang chúa thì đang bị đe dọa tuyệt chủng ở mức nguy cấp và quý hiếm trong nhóm 1B thuộc quy định tại Nghị định 32/2006 của Chính phủ, hiện còn rất ít ngoài tự nhiên do bị săn bắt và buôn bán trái phép. Theo chị nghĩ nếu mà con rắn đó thì bán được khoảng nhiêu tiền, nếu mà chồng chị bữa đó không bị tai nạn gì hết mà bắt được trọn vẹn luôn, bán thì khoảng nhiêu tiền theo chị? Cỡ 10 mấy triệu á. Gia cảnh khốn khó của người ôm rắn hổ mang chúa vào bệnh viện để cấp cứu. Thời điểm nghe tin chồng bị rắn độc cắn phải chuyển đến bệnh viện Chợ Giấy trong tình trạng hôn mê sâu, chị Tuổi đã rụng rời tay trần. Vì tiếc con rắn lớn bán được tiền, anh Tâm cố đuổi bắt con rắn để rồi bị con vật cắn trúng người và chăm sóc chồng tại bệnh viện. Người vợ trẻ khóc cạn nước mắt khi nghĩ đến người chồng đang trong cơn thập tử nhất sinh. Tai nạn bất ngờ, ngồi bó gối trên dãy ghế đá trong công viên bệnh viện Chợ Giấy. Chị Bùi Thị Ngọc Tuổi, sinh năm 92, ngụ ấp Phước Lợi 1, xã Suối Đá, huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh, luôn giật bắn mình mỗi khi là bệnh viện gọi tên người nhà vào thăm bệnh. Chồng chị, anh Phạm Văn Tâm, sinh năm 1982, ngụ ở cùng địa phương, vẫn đang giành giật sự sống tại khoa bệnh nhiệt đới bệnh viện Chợ Giấy sau khi bị con rắn hổ mang chúa cắn. Chị Ngọc Tuổi cho biết cũng vì miếng cơm manh áo mà anh Tâm đã bị con rắn dữ cắn dẫn đến nguy kịch. Chị Tuổi nói rằng vào sáng ngày 19 tháng 8, chồng tôi chở theo hai đứa con đi thăm dãy bắt rắn. Lúc này thì đứa con trai 9 tuổi của tôi phát hiện ra trước bẫy có một con rắn lớn. Cháu chạy ra nói với chồng tôi rằng con rắn lớn dữ lắm ba ơi. Và thấy con thì nó phùng mang kêu phì phì trông rất đáng sợ. Thế vậy chồng tôi đến xem và định bắt con rắn, và thấy con rắn hung dữ quá, con tôi kêu góc ngăn cản không cho chồng tôi bắt nó. Thế nhưng chồng tôi vẫn lao đến để bắt, và không may anh bị con rắn cắn trúng vào đùi. Bất chấp đau đớn, anh cố nắm chặt lấy đầu con rắn, rồi nhờ những người xung quanh lấy dây buộc đùi để chất độc không chạy vào trong người. Sau đó anh và các con ra đường bắt xe và xin được một anh chạy xe ô tô đi ngang qua trở lên bệnh viện đa khoa tỉnh Tây Ninh để cấp cứu. Và lúc trên xe và khi vào bệnh viện, anh vẫn nắm chặt đầu con rắn, mặc cho nó quấn chặt tay mình. Và tại bệnh viện thì các bác sĩ đã khống chế được con rắn. Cũng là lúc chồng tôi gục xuống và bất tỉnh. Và cũng theo chị, trước đây anh Tâm chưa từng hành nghề bắt rắn và không có kinh nghiệm gì trong công việc đầy rủi ro này. Tuy nhiên thì do cuộc sống quá khó khăn, anh đành đặt bẫy rắn để có tiền lo cho hai con. Lúc anh ấy định bắt con rắn, con trai tôi thì cứ khóc và nói: "Ba ơi chạy đi, đừng bắt nữa, con sợ lắm." Nhưng vì không biết con rắn có nằm trong sách đỏ hay không nên anh ấy vẫn cứ bắt. Và nếu cuộc sống không khốn khó, chồng tôi đã không phải nằm viện trong tình trạng thập tử nhất sinh như bây giờ, chị Tuổi buồn rầu nói. Cuộc sống khốn khó. Chị kể thêm rằng thời điểm nghe tin chồng bị rắn độc cắn phải chuyển đến bệnh viện Chợ Giấy trong tình trạng hôn mê sâu, chị đã rụng rời tay chân. Và thời khắc ấy thì vô số những nỗi lo và sợ hãi ùa về khiến chị muốn ngã quỵ. Và chị nói rằng thời gian gần đây chồng tôi liên tục gặp tai nạn. Vừa rồi thì anh bị tai nạn giao thông phải nhập viện điều trị. Anh ấy cũng vừa đi mổ cái chân đau sau vụ tai nạn trước đó. Và sau khi mổ xong thì chân chồng tôi yếu đi hẳn. Anh không còn làm được việc nặng nên không có ai thuê nữa. Cuộc sống đã khốn khó rồi càng vất vả hơn và không ai thuê. Biết xung quanh nhà có rất nhiều rắn, anh đã nghĩ cách đi bắt kiếm tiền để chạy ăn từng bữa. Và cũng theo lời chị, gia đình chị thì không có đất sản xuất. Cuộc sống của anh chị và các con chỉ trông chờ vào công việc làm thuê của hai vợ chồng. Và trước khi gặp tai nạn giao thông thì anh Tân nhận làm thuê cho các chủ vườn trồng mãng cầu như là xịt thuốc sâu, cắt hoa hay là tỉa cành. Và hết mùa mãng cầu và nếu có ai gọi thì anh sẽ đi theo để phụ hồ. Và nếu không có ai thuê miến thì anh sẽ xách chiếc xe máy cà tàng ra đường để chạy xe ôm. Và anh luôn tất bật và không chút nghỉ ngơi, nhưng cái khổ vẫn chẳng chịu buông thả anh. Còn trong khi đó, chị Ngọc Tuổi thì cũng chẳng mấy khá hơn.
không có nghề nghiệp ổn định. Ai thuê muốn gì thì chị đều làm hết. Hết cắt cỏ thuê, chị lại đi chăm máng cầu cho các chủ vườn. Cuộc sống mưu sinh khốn khó khiến chị già nua đi rất nhiều so với cái tuổi 28 của mình. Chị nói rằng gia đình chồng tôi thì cũng không mấy khá giả, rất đông anh em. Nhưng bên chồng tôi thì ai cũng khó khăn nên cũng không thể đỡ đần cho nhau. Và ngày anh nhập viện, bác sĩ nói rằng anh chỉ có 20% cơ hội để sống thì tôi như chết lặng. Hai đứa con của tôi còn quá nhỏ và không có chồng. Một mình tôi biết xoay sở như thế nào để có thể lo cho chúng. Và 2 ngày qua thì tôi không tài nào chợp mắt được. Tôi lo những điều xấu nhất xảy ra với chồng. Dù biết sẽ phải gánh thêm rất nhiều số nợ, nhưng tôi vẫn cầu mong cho chồng tôi vượt qua được cơn nguy kịch này. Ông chồng Công Lập, bí thư kiêm trưởng ấp Phước Lợi 1, xã Suối Đá, huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh cho biết, tại địa phương thì gia đình anh Phan Văn Tâm thuộc diện rất khó khăn. Anh và vợ thì không có nghề nghiệp và không có đất sản xuất, lại phải nuôi 2 con nên thiếu hụt trước thiếu hụt sau. Và hơn thế nữa thì anh lại liên tục gặp tai nạn. Và cách đây không lâu thì anh Tâm bị gặp tai nạn giao thông và đã phải đi vay mượn tiền để bù chân. Hiện tại thì gia đình anh vẫn chưa trả xong hết nợ và lại tiếp tục gặp khó khăn khi đi bắt rắn.